Dạ, vui chào cả nhà. Sáng hôm nay là ngày 17 tháng 4. Chú cùng với anh em trong nhóm từ thiện họ đạo Cao Đài thị xã Cai Lậy tỉnh Tiền Giang đến để hỗ trợ với gia đình để đưa tiễn linh cữu của chú Trần Văn Năm, 72 tuổi tại khu phố 1, phường 4, thị xã Cai Lậy tỉnh Tiền Giang cả nhà. Và bây giờ Vũ mời cả nhà cùng với anh em Vũ vào bên trong để làm lễ bái quan và đưa linh cữu của chú về nơi nghỉ cuối cùng cả nhà ơi. Và cả nhà đừng quên khi xem cho Vũ và anh em xin lượt đăng ký, được chia sẻ dòng lời cầu nguyện để linh của chú được siêu thoát về nơi của Đặng nha cả nhà. Em cảm ơn cả nhà rất là nhiều ạ. Và bây giờ em mời cả nhà cùng với anh em Vũ vào bên trong nha.